cho. Mẹ, con thật lòng xin lỗi vì con đã làm bù lòng của cha mẹ. Con xin cha mẹ tha thứ, có được không? Ninh Nhi, con khờ quá, đừng có nói như vậy nữa nghe con. Số mạng của cha mẹ bây giờ phó mặc cho trời. Ninh Nhi, con là vô tội, con đừng có lo lắng cho cha mẹ nữa. Hả? Sau khi cha mẹ lìa đời ra đi thì con sẽ được về với Đỗ gia. Chỗ đó mới là, chỗ đó mới là nhà của con. Cha, Ninh Nhi, con đừng có khóc. Tuy rằng con là con của Đỗ gia, nhưng con mãi mãi là con của mẹ. Ninh Nhi, Ninh Nhi bất hiếu, xin cha mẹ tha thứ. Ninh Nhi từ bé đã được cha mẹ thương yêu chăm sóc, cha mẹ mãi mãi là người mà Ninh Nhi kính yêu nhất, là ân nhân kiếp trước của Ninh Nhi. Cha mẹ ơn trình, xin nhận một lại này của con. Ninh Nhi, Ninh Nhi. Anh Kiên, có ai tới kìa.